Nếu có một nơi trên thế giới mà bạn vừa có thể ngắm biển xanh, vừa điều khiển một mạng lưới lừa đảo hàng tỷ đô, thì rất tiếc nơi đó không phải là ở trong phim Hollywood, mà nó chính là Đông Nam Á, tức là ngay trong khu vực của chúng ta. Những bãi biển lộng gió ở Campuchia, những tòa nhà rực rỡ ánh đèn ở Sihanouk, những khu casino lấp lánh ở Myanmar hay những cao ốc công nghệ ở Manila đều đang che giấu một sự thật. Đông Nam Á đang là thủ phủ của tội phạm mạng lớn nhất trên hành tinh. Liên Hợp Quốc từng gọi đây là trung tâm sản xuất lừa đảo toàn cầu, còn Interpol mô tả khu vực này là miền viễn Tây của tội phạm công nghệ số. Vậy vì sao Đông Nam Á, một vùng đất năng động, trẻ trung với hàng trăm triệu người dùng Internet lại trở thành thiên đường của bọn tội phạm mạng? Hãy bắt đầu với địa lý. Đông Nam Á có một trong những hệ thống biên giới phức tạp trên hành tinh, với hơn 25.000 km biên giới đất liền giữa các nước, kéo dài qua rừng, núi, sông, biển, với hàng trăm cửa khẩu nhỏ và hàng nghìn đường mòn tự phát. Điều này khiến việc kiểm soát di chuyển người và tiền trở nên gần như bất khả thi. Ví dụ, chỉ cần đi từ Thái Lan qua Myanmar hoặc từ Việt Nam sang Campuchia, bạn có thể biến mất khỏi hệ thống kiểm soát chính thức trong vài giờ. Những ông trùm đã tận dụng điều này để xây dựng những khu phi pháp giống như là những tam giác vàng kiểu mới. Không phải là để buôn chất cấm như xưa, mà là buôn người và lừa đảo qua mạng. Thêm vào đó, nhiều quốc gia trong khu vực có khung pháp lý về an ninh chưa tốt. Luật chỉ tồn tại trên giấy tờ, nhưng thực thi thì lại khác. Ở Campuchia hay Myanmar, nhiều khu lừa đảo có hẳn bảo vệ vũ trang và quan hệ với chính quyền địa phương. Có những nơi, cảnh sát thậm chí sống cùng khu với tội phạm. Nếu có khác nhau thì chỉ là quần áo. Vậy tiếp tục với một yếu tố nữa, đó là con người. Cả khu vực Đông Nam Á có hơn 700 triệu dân, trong đó ước chừng 60% là những người dưới 35 tuổi, tức là những người được coi là trẻ. Đây là một trong những khu vực trẻ nhất ở trên thế giới. Người trẻ thì sao? Họ sẽ dùng mạng nhiều, họ học công nghệ nhanh và họ thích kiếm tiền rất nhanh. Nhưng nghịch lý là họ dùng mạng nhiều, họ học công nghệ có vẻ là nhanh, song trình độ an ninh mạng và cách quản lý tiền thì lại cực kỳ yếu kém. Theo thống kê của Liên minh Viễn thông Quốc tế, hơn 80% người lên mạng trong khu vực chưa từng được đào tạo các bài để phát hiện lừa đảo online. Cái này thì cũng đúng, hãy nhìn chính chúng ta. Cầm điện thoại là lên mạng, cầm máy tính là lên mạng, chứ cũng chưa có đào tạo hay là học tập gì cả. Và tại nhiều quốc gia như là Campuchia, Lào, Myanmar hay là Philippines, tỷ lệ người dân không có tài khoản ngân hàng chính thức vẫn quá nửa. Họ dễ bị dụ dỗ đầu tư qua những ứng dụng tài chính ảo, qua những sàn tiền số ma hay là qua những câu slogan kinh điển là việc nhẹ lương cao. Vậy là bọn tội phạm đã có được yếu tố đầu tiên, có đối tượng dùng mạng để mà lừa. Một yếu tố khác nữa, đó là thuê người rất rẻ. Những đường dây lừa đảo cần rất nhiều nhân viên. Nhân viên ở đây là gì? Đó là người đánh máy, đó là người nói chuyện, người gọi điện thoại, những người yêu giả dạng ở trên mạng. Ở các nước phát triển, thuê người như vậy thì rất tốn tiền mà lại dễ bị lộ. Nhưng ở Đông Nam Á, chỉ cần vài trăm đô một tháng là có thể thuê một người làm toàn thời gian, full time. Và khi lừa đảo trở thành nghề thì tuyển dụng cũng trở thành một ngành công nghiệp. Nhiều nạn nhân bị dụ làm việc cho công ty nước ngoài, lương cao, có chỗ ở miễn phí. Họ không biết mình đang bước vào một trại lừa đảo nơi bị đánh đập, nhốt kín và buộc phải lừa người khác. Cuối cùng là tiền. Tiền ảo, tiền điện tử, ví kỹ thuật số, tất cả đều giúp tội phạm mạng rửa tiền dễ như là rửa tay. Không ít sàn giao dịch được lập ra chỉ để chuyển tiền lừa đảo ra nước ngoài. Ước tính hơn 60% tiền ảo bị rửa mỗi năm ở châu Á đều đi qua khu vực Đông Nam Á. Vì ở đây, việc truy nguồn gần như là không thể. Campuchia thì đã quá nổi tiếng rồi và có quá nhiều câu chuyện về Campuchia rồi, nên ở riêng video này thì chúng ta sẽ không đề cập đến Campuchia nữa, mà chúng ta sẽ đến với một vài nơi có thể sẽ khiến bạn bị bất ngờ. Nếu quay ngược thời gian một chút, trước khi cả thế giới nói đến Campuchia như một trung tâm lừa đảo và thủ phủ lừa đảo mới của Đông Nam Á, thì cái danh đó từng thuộc về Philippines. Từ đầu những năm 2000 cho đến quãng năm 2016, Philippines mới thực sự là ông vua của những đường dây lừa đảo quốc tế, vừa hợp pháp, vừa ngầm, vừa hiện đại, chẳng khác gì những công ty nước ngoài thực sự. Vào đầu những năm 2000, Philippines trở thành trung tâm outsource, nói ngắn gọn là thuê dịch vụ ở bên ngoài lớn nhất tại châu Á. Người dân nói tiếng Anh rất là chuẩn, lương thì rẻ, trong khi hệ thống viễn thông lại thuộc loại tốt trong khu vực. Hàng trăm công ty nước ngoài, từ ngân hàng đến các hãng bảo hiểm, đổ xô sang Manila để mở những trung tâm chăm sóc khách hàng, chúng ta vẫn gọi là call center. Bây giờ thì lừa đảo qua màn hình điện thoại, còn trước đây thì lừa đảo qua ống nghe của điện thoại, bởi vì điện thoại thời đó chưa hiện đại như bây giờ. Trong hàng loạt những tòa nhà sáng đèn suốt đêm ấy là hàng trăm tổng đài ma mọc lên. Chúng không gọi để chăm sóc khách hàng, mà gọi để lừa khách hàng,
lừa người Mỹ, lừa người Anh, lừa người Canada và chủ yếu là lừa người của các nước phương Tây. Bởi vì ở khu vực châu Á bây giờ thì rất hiếm điện thoại. Kịch bản thì được viết sẵn. Chúng sẽ giả dạng làm nhân viên ngân hàng, giả làm kỹ thuật viên của hãng phần mềm, ví dụ như là Microsoft chẳng hạn, hoặc giả làm người của cơ quan thuế Mỹ. Nhiều người nước ngoài bị dọa, bị lừa cung cấp thông tin cá nhân, thẻ tín dụng hoặc chuyển tiền để mà bọn chúng xử lý. Điều đáng nói là những trung tâm này vận hành y như những công ty thật, có phòng nhân sự, có phòng đào tạo, thậm chí có cả thưởng doanh số nếu mà gọi chúng con mồi. Vì thế trong suốt hơn một thập kỷ, Philippines vừa là thiên đường của ngành tổng đài hợp pháp, vừa là thiên đường của những tổ chức lừa đảo quốc tế. Đỉnh điểm là năm 2016, một nhóm hacker đã tấn công vào hệ thống ngân hàng trung ương của Bangladesh, đánh cắp tổng cộng là 81 triệu đô la Mỹ thông qua hệ thống thanh toán quốc tế, được viết tắt là SWIFT. Số tiền này được chuyển đến 4 tài khoản ngân hàng ở Philippines, sau đó nhanh chóng được rửa sạch sành xanh qua các casino tại Manila, nơi dòng tiền ra vào mỗi ngày lên đến hàng trăm triệu đô và không cần báo cáo chi tiết. Sau khi sự kiện bị phát hiện, thế giới đã choáng váng. Không ai ngờ một vụ rửa tiền quy mô như vậy lại diễn ra ngay giữa thủ đô của một đồng minh thân cận Mỹ. Và điều trớ trêu là lúc ấy Philippines chưa có luật chống rửa tiền cho casino. Vậy là tiền cứ thế trôi qua các bàn bài, qua chip, qua sòng bạc như chưa từng tồn tại. Khi cơ quan chức năng lần ra dấu vết thì chỉ 15 triệu đô la Mỹ được thu hồi. Phần còn lại tất nhiên đã biến mất vào túi của những ông chủ. Ngày nay thì Philippines đã thay đổi. Ngành tổng đài hợp pháp của họ vẫn phát triển mạnh, tạo việc làm cho hơn 1,3 triệu người và mang về hơn 30 tỷ đô mỗi năm. Nhưng mọi giao dịch, cuộc gọi và dữ liệu đều được giám sát nghiêm ngặt. Chính phủ buộc doanh nghiệp minh bạch và bất kỳ trung tâm nào bị nghi ngờ đều có thể bị đóng cửa ngay. Thật may là lúc đó chúng ta chưa có những chiếc điện thoại như bây giờ, nếu không có khi cũng bị Philippines lừa cũng nên rồi. Đương nhiên, đó chỉ là một cách nói vui mà thôi. Myanmar cũng là một vùng đất ma của tội phạm mạng và cũng ở khu vực Đông Nam Á. Ở biên giới Myanmar, Thái Lan có một nơi được gọi là KK Park. Nơi này đã trở thành biểu tượng của tội phạm số. Trên giấy tờ đó là một khu kinh tế tự do, nhưng thực tế đó là một thủ phủ tội phạm khổng lồ. Hàng chục tòa nhà, hàng nghìn người bị giam và hàng triệu đô la Mỹ được tạo ra mỗi ngày bằng các chiêu lừa đầu tư, lừa tình, lừa tiền. Trung Quốc, Thái Lan, Liên Hợp Quốc đã gây sức ép, nhưng Myanmar thì gần như bất lực. Chính quyền trung ương không kiểm soát được vùng đó, các nhóm vũ trang địa phương thì bảo kê trong hoạt động. Đến mức một quan chức Liên Hợp Quốc đã từng phải nói, khu vực này chẳng khác gì một nhà nước tội phạm. Và đừng nghĩ là tội phạm ở Đông Nam Á thì chỉ hại người Đông Nam Á hoặc hại người châu Á. Theo cảnh sát quốc tế Interpol, hơn 70% nạn nhân của các vụ lừa đảo được thực hiện từ Đông Nam Á chính là những người châu Âu, người Mỹ hoặc người Nhật. Người Mỹ bị lừa trung bình khoảng 3.000 đô mỗi vụ. Người Nhật bị dụ đầu tư vào tiền ảo do các nhóm ở Campuchia điều hành. Thậm chí một số người Anh còn bị ép quay video để mà bị tống tiền. Đây là những video tình cảm, những video 18+. Vì lợi nhuận khổng lồ, nhiều mạng lưới tội phạm còn coi lừa đảo là một ngành kinh doanh. Tuyển nhân sự, đào tạo, chia KPI, thưởng doanh số y hệt công ty thật mà lương có khi cao hơn mình và các bạn đang đi làm. Chỉ khác là sản phẩm của chúng không phải hàng hóa mà là niềm tin của người khác. Tổng kết lại thì có một vài lý do khiến Đông Nam Á trở thành thiên đường của tội phạm số. Có 3 lý do mình tổng kết lại như thế này. Thứ nhất, vì khoảng cách kinh tế quá lớn. Ở những nơi mà một người chỉ kiếm được 200 đô mỗi tháng với lời hứa làm việc online khoảng 1.000 đô mỗi tháng thì đây là một cái bẫy hoàn hảo. Nghèo đói, thất nghiệp và bất bình đẳng khiến nhiều người dễ bị dụ dỗ hoặc bị biến thành công cụ cho bọn tội phạm, tự nguyện dâng mình cho bọn tội phạm. Thứ hai, vì luật pháp ở nhiều nước thì chưa theo kịp công nghệ. Nhiều quốc gia ở khu vực Đông Nam Á thiếu lực lượng ở trên mạng, thiếu cơ chế dẫn độ, thiếu hợp tác quốc tế. Trong khi đó các tổ chức tội phạm lại có tiền, có công nghệ và có quan hệ. Và thứ ba, tội phạm mạng là loại tội phạm không có biên giới. Tức là chúng có thể ngồi ở Phnom Penh mà lừa người ở tận London. Chúng có thể ngồi ở Bangkok mà điều khiển máy chủ đặt ở Nigeria. Và khi bị phát hiện thì chúng chỉ cần đổi IP, đổi ví tiền ảo và chúng có thể biến mất. Chính sự vô hình đó đã khiến tội phạm mạng trở thành vũ khí nguy hiểm nhất của thời đại. Và Đông Nam Á với những lỗ hổng như vậy đã trở thành mảnh đất màu mỡ bậc nhất. Đông Nam Á đúng là một khu vực tuyệt vời, trẻ, rẻ, khỏe, năng động, giàu tiềm năng. Nhưng chính sự phát triển nhanh và ở một số nước thiếu kiểm soát cũng như cám dỗ, kiếm tiền đã biến nơi đây trở thành vùng đất vàng cho tội phạm công nghệ. Cuộc chiến chống tội phạm mạng ở Đông Nam Á sẽ không sớm kết thúc được đâu,
Bởi vì đây không chỉ là cuộc chiến của một nước nào đó hay cuộc chiến của một cảnh sát nào đó, mà là cuộc chiến của mỗi con người giữa hiểu biết và ngu ngốc, giữa cảnh giác và nhẹ dạ, giữa sự thật và ảo, và ranh giới của nó chỉ là một cái màn hình điện thoại mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.